Chào mọi người, mình là bác sĩ Trần Khôi Nguyên. Thì hôm nay mình sẽ xin chia sẻ với các bạn một cái chủ đề mà các bạn cũng hay thắc mắc và đặt rất là nhiều câu hỏi cho bác sĩ Nguyên ha. Đó là chủ đề về nội soi không đau đó các bạn. Dạo này nó đang là một phương pháp kỹ thuật mà được mọi người rất là ưa chuộng nha các bạn. Bạn nghe không đau là các bạn khoái rồi ha. Nội soi không đau thì nó áp dụng trong cái chuyên khoa về tiêu hóa các bạn, là nội soi tiêu hóa trên, soi dạ dày thực quản, hoặc là soi tiêu hóa dưới là đại tràng thực tràng như các bạn. Và trong tai mũi họng của mình á, trong chuyên khoa tai mũi họng mình cũng có một cái trường hợp nội soi không đau cũng có thể sử dụng, nhưng mà đa phần là nội soi tai mũi họng ống cứng thì nó sẽ không có khó chịu nhiều, cho nên bệnh nhân có thể soi bình thường thôi các bạn, không cần soi không đau đâu. Ở một số trường hợp như mình cũng có gặp đó là bệnh nhân bị hóc xương đó các bạn, hóc xương cá dị vật á, thì cái hóc xương cá mà nếu mà cái cổ họng các bạn kích thích quá nhiều á, một số trường hợp đó mình phải cho bệnh nhân là ngủ á, mình giống như là soi không đau vậy các bạn, cho tiền mê nhẹ rồi mình lấy cái xương cá ra mới thành công được. Tại vì mình đưa dụng cụ vô bệnh nhân kích thích ội rất là nhiều. Mình sẽ nói về một số vấn đề về cái nội soi không đau và những số chú ý nha các bạn. Về cái vấn đề như là chuẩn bị các bạn nội soi không đau thì đương nhiên nó sẽ có những cái ưu điểm hơn là nội soi thường. Ví dụ như các bạn nội soi thường mà kích thích quá thì bệnh nhân kích thích quá, thì nội soi không đau là bệnh nhân ngủ á bạn, thì mình sẽ rất là dễ dàng quan sát những cái thương tổn hoặc là chẩn đoán sẽ thể chính xác hơn nha các bạn. Nhưng mà nó cũng một số chú ý nha các bạn. Chuẩn bị trước khi nội soi, giờ mình nói về nội soi tiêu hóa trên nha các bạn. Nội soi không đau tiêu hóa trên á, thì thường là các bạn phải nhịn ăn từ 6 đến 8 tiếng nha. Bữa trước có thể ăn nhẹ thôi, bữa trong ngày hôm sau các bạn phải nhịn ăn từ 6 đến 8 tiếng. Và nếu bạn có mong muốn khát nước quá, muốn uống nước thì các bạn uống ít nước trước khi soi, là phải cách ra là tối thiểu là 2 tiếng nha các bạn. Tức là trước khi soi 2 tiếng là bạn không được uống nước gì nữa hết á. Tốt nhất là nên nhịn ăn uống luôn là từ 6 đến 8 tiếng soi để sẽ an toàn hơn. Tại vì khi mà soi tiền mê các bạn, soi kể cả soi tiêu hóa trên và dưới nha các bạn, thì mình cho bệnh nhân, mình sẽ gây mê bằng tĩnh mạch, qua đường tĩnh mạch bệnh nhân sẽ ngủ. Và thường thì mình soi cũng nhanh cho nên thời gian ngủ nó cũng không có lâu quá các bạn. Thì khi mà các bạn ngủ mình không biết mình có thức ăn trong dạ dày hay là gì đó thì mình dễ bị sặc các bạn. Họ sẽ hít sặc vô thực quản, hít sặc vô khí quản, chứ từ cái thức ăn nó sẽ trào vô khí quản rất là nguy hiểm nha các bạn, cho nên các bạn phải nhịn ăn nha. Và về soi đại tràng thực tràng thì các bạn phải nhịn ăn trước đó là từ 8 đến 12 tiếng các bạn. Nhịn ăn 8-12 tiếng. Và uống nước cũng vậy, cũng không có nên uống nước trước khi soi khoảng 2 tiếng nha, tối thiểu là 2 tiếng nha các bạn, hạn chế thôi. Rồi về khi mà các bạn soi sau khi soi nha, chú ý sau khi soi thì soi xong các bạn, do mình soi không đau mình có gây mê các bạn, mê hoặc là tiền mê thì các bạn sẽ hơi buồn ngủ nha. Sau đó các bạn có thể hơi lừ đừ trong cả ngày sau đó. Cho nên là mình không nên lái xe sau khi về, hoặc là mình quyết định những cái chuyện gì cần cái sự tỉnh táo quan trọng trong một ngày sau đó, 24 tiếng sau đó luôn các bạn. Và chú ý cái nữa là sẽ có một số cái trường hợp chống chỉ định mà các bạn soi không đau là bạn để ý nha, mình đã chứng kiến rất là nhiều trường hợp mà soi có bệnh nhân ngưng tim ngưng thở lúc đang soi luôn các bạn. Thì đó là mình phải chú ý trước, mình phải sàng lọc kỹ. Ví dụ các bạn có hội chứng ngưng thở khi ngủ nè, các bạn có amidan to quá, các bạn có bị hen suyễn hoặc là suy hô hấp, COPD các bạn ha, hoặc là một số bệnh lý chống chỉ định của gây mê các bạn, thì các bạn không nên soi không đau không nên gây mê, là vì mình phải điều trị thiệt ổn cái bệnh lý đó thì các bạn nên hãy đi soi nha. Và cái bệnh tim mạch cũng vậy, các bạn cẩn thận. Thì hy vọng là qua cái video này sẽ giúp cho các bạn giải đáp được một số thắc mắc của các bạn. Nếu các bạn có thắc mắc gì thêm thì các bạn có thể bình luận ở dưới video này, hoặc là gửi cho bác sĩ Nguyên qua cái trang fanpage của phòng khám cũng được. Chúc các bạn thật khỏe nha.